sửa lên cái. Tự nhiên nó đi chơi lại có đưa chị ôi mình về chứ. Nào số đèn đi. Khách hàng gì đâu mà lâu thế chứ. Có gì uống không nhá? Ok. Thơm thế. Uống chút nhá. Xong lại rồi. Khách hàng đâu? Lâu quá. Có tiếng bước chân này. Chịu. Mời vào. Nhanh. Bao nhiêu việc. Nào. Ngồi xuống đi. Rồi nói nghe nào. Nguyện vọng của người là gì? Ta không có nhiều thời gian đâu, đừng nói vòng vo. Ai chứ? Nói đi. Quyển sơ móng tay rồi. Cứ nói đi. Tao có sơ móng tay mà nghe người nói chứ có gì đâu. Hôm nay đến làm gì nhá? Người muốn ta điều trị cho người một loại dược tề à? Ok, một bình dược. Rồi sao? Thế muốn điều trị dược gì? Có dược dùng để ngủ ngon này, dược dùng để sinh trai đẹp gái này, dược dùng để cầu dẫn người yêu này. Dược gì nữa? Dược để kiếm được nhiều tiền này, may mắn này, thành công này. Ôi dồi, nhiều lắm. Đẹp không? Ta đang đi chơi mà. Vừa mới ra cửa được mày, người đã chiều hối ta rồi. Tôi nhớ lần sau nên phát đi tép bài thôi. Nào, bây giờ điều trị dược gì? Ta đây cái gì cũng có. Mà sao nhìn người quen nhỉ? Như người đã tới đây một lần rồi đúng không? Chuẩn rồi. Ok, vậy là khách hàng cũ. Thì là người cần ta điều trị cho người một loại dược mà giúp cho người ăn ngon ngủ yên. Từ đây là xinh đẹp dạng người gì. Trời ơi, dễ quá trời. Người định trả công cho ta bằng cái gì? Cứ đem đây. Đem đây thì ta mới biết được chứ. Ok. Nói chung là cứ đem ra đây, ta phải thẩm định đã thì mới có thể nhận lời làm được. Ok. Cái gì đây? Người xem ta là trẻ con đấy à? Sao lại đưa đồ chơi trẻ con cho ta? Bye. Nhìn này, cha khác gì mấy đứa con nít lên bài. Con nhít đi. Chưa bao giờ có ai trả công cho ta bằng mấy cái này. Phải không? Để tìm người là khách hàng cũ ta
mình thử đấy nhá. Này là cái gì đây? Đó là phù thủy rồi còn cầm đinh ba và này. Được rồi, vẫn thì ta thủ. Nhưng mà lần sau đây này đem cái gì khác đấy nhá. Đâu phải trẻ con mà đem cái này. Được rồi, tôi làm nhanh đi. Ta còn mang cái này đi chơi. Ok. Đầu tiên nha, cái dược này nó sẽ cần một vật gì đấy của người ở trên người người. Ví dụ là móng tay này, tóc này, hay lông mi lông mày nữa. Nhào ra đây. Được rồi. Ta sẽ đi vào cái lọ trộn này. Ok, bây giờ ta sẽ đẩy vào đây một số, gọi là gì nhỉ? Ta cứ gọi là dược liệu đi, gọi chung thế đây, người chả thấy được đâu. Mà cái này người không hiểu, người vàng chân không thể hiểu được, cũng không thể nhìn được. Có thể gì đấy không? Không. Thôi, cứ ngồi đây yên tâm, ta sẽ điều trị cho. Nào, bây giờ ta sẽ đụng vào một loại dược. Cái lọ nào nhỉ? Ok. Có người thấy không? Sau đây ta sẽ trộn một chút. Tiếp đến ta sẽ để vào đây một loại thảo dược. Ta để trên bàn này nhá. Ok, xé nó ra, xé nó ra, xé nó ra. Tiếp đến sẽ là một loại, cái gì? Người có thể nghe được tiếng à? Mỗi loại linh dược, mỗi loại thảo dược, hay là nói chung dược liệu gì ta để vào nó sẽ có âm thanh khác nhau tùy theo thuộc tính của loại đấy, cho nên là người có thể nghe thấy âm thanh khác nhau đấy. Căng tai lên đi. Nếu người tò mò, nhưng mà tò mò chả làm được gì. Ok, bây giờ ta sẽ lấy thêm cái lọ này. Tiếp đến là vò thêm một cái nòng. Đây. Tiếp đến là ta sẽ lấy cái gì nhỉ? Đây, hòa tan, hòa tan. Người có thấy được làn khói đang bay lên không? Không à? Ta bỏ đi. Tiếp đến là ta sẽ bỏ thêm một cái loại treo này. Đây, quay nào. Hương thơm rất là thơm. Tiếc là người chẳng ngửi được gì.
đẹp hơn là chẳng chẳng cái gì. Tôi thì chiều khách hàng vậy. Được rồi, ta sẽ bỏ thêm một loại sản vật làm trắng nha. Tốt rồi. Màu sắc hơi bị đẹp luôn đi. Này, thế thôi, này ta bắt đầu nhớ ra cái chuyện của người ngày năm ngoái người tới đây rồi. Hình như là người tới đây để trang điểm để đi dự vụ hội Halloween đúng không? Thì chắc phải là trang điểm để mà hù dọa crush của người chứ cái gì hả? Thế chuyện này sao rồi? Thế sao đây, thế sao? Đương nhiên rồi, tác phẩm của ta mà làm sao mà không ấn tượng được. Thật sự tài nghệ của ta đã vượt xa tầm tưởng tượng của loài người rồi nhá. Ok, nào bây giờ tôi có muốn thử một chút nữa. Check. Ta sẽ lấy cái này múc ra một chút trước cái đi. Ok, đây là một cái chén nhỏ nha. Ta múc vào cái chén nhỏ này nha. Em thử đi. Không sao, không chỉ được đâu. Nè, có thấy gì chảy vào trong miệng không? Ấm ấm nóng nóng, thơm. Đương nhiên rồi. Rồi sao, thế làm sao? Sao như một nóng nước ấm chảy ở trong người à? Ok. Rồi người sẽ thấy người lâng này. Về nhà ăn ngon, ngủ yên, không phải lo cái gì nữa cả. Nào, bây giờ ta sẽ đổ dược vật vào lọ để cho người mang về nhà. Hay, cái lọ nào được nha? Cái lọ bé này màu xanh. Thế thì màu xanh hay màu đỏ? Mọi người có nhìn thấy đâu rồi ơi? Không sao, ta sẽ đổ vào nha. Đổ ra ngoài một chút rồi, tiếc quá. Ok, để nắp lại nào. Cho người này cầm mà cất kỹ vào nha. Lọ xương này của ta người không đi đâu kiếm được cái loại tốt như này đâu. Không phải là phù thủy nào điều chế cũng ra loại dược cực phẩm như ta đâu. Thật luôn, mặc dù cái gọi là thù lao của người quá rẻ, nhưng mà điều chế dược là đều cảm ơn. Nói chung là ta có hứng thú với người cho nên ta mới làm dược cho người tốt như thế đấy. Chứ còn cái này thì thật là... Thôi, về thử đi nha. Kể tiếp cho ta nghe cái chuyện thằng crush xem nào. Thế tôi đây hôm nay nó như nào? Nó có đừng nhìn người chăm chăm